Chúng ta cũng đã tìm ra 3 đội thua vì có số điểm thấp hơn so với đối thủ thi đấu cùng bảng, đó chính là nhóm SS Warriors, Salad and Soulfire. Nhóm phải bước thẳng vào trận đấu loại này, đó chính là nhóm Salad. Nhóm Salad hiện tại đặc quyền và cũng là nhiệm vụ của trưởng nhóm Hà Nội X-Girl là sẽ đưa ra sự lựa chọn giữa hai nhóm Soulfire và SS Warriors. Nhóm nào sẽ bước vào trận đấu loại cùng với nhóm Salad? Em đã có cái kết quả của mình và em cũng đã thảo luận với các thành viên của em rồi. Hiện tại đặc quyền và cũng là nhiệm vụ của trưởng nhóm Hà Nội X-Girl là sẽ đưa ra sự lựa chọn giữa hai nhóm Soulfire và SS Warriors. Nhóm nào sẽ bước vào trận đấu loại cùng với nhóm Salad? Em đã có cái kết quả của mình và em cũng đã thảo luận với các thành viên của em rồi. Nhìn hoài luôn. Nhìn hoài luôn. Nhìn luôn hoài. Mình lo cái việc là bọn mình phải đi đấu ấy, bọn mình không muốn đấu hơn. Đó. Mỗi team sẽ có mỗi chiến lược riêng. Mình cũng không trách là người ta chơi, người ta cũng hay nói chuyện với mình mà người ta sẽ không chọn mình cũng đâu trách được. Cho nên là suy nghĩ nhẹ nhàng. Trước khi mình đưa ra cái kết quả đó, mình có thể nói sơ sơ về lý do trước được không em? Thì em nghĩ tất cả mọi người khi đến chương trình này, mọi người đều muốn thể hiện màu sắc của cá nhân, thể hiện màu sắc của nhóm mình. Và mọi người muốn được biểu diễn ở trên sân khấu. Và em nghĩ người mà em cảm nhận được cái năng lượng đấy nhất, đấy chính là chị Quân. Chị rất muốn thể hiện, chị rất muốn battle. Nên là bây giờ chị chỉ cần trả lời cho em là chị có đồng ý lên battle hay không? Wow. Thực ra là battle thì luôn sẵn sàng, nhưng mà tụi chị đã rất là mệt mỏi vì phải đấu quá nhiều và cố gắng quá nhiều. Tụi chị chỉ muốn ngồi xem. Tụi mình là battler mà, tụi mình luôn luôn ready for battle. Nhưng mà mình battle vì cái gì? Mình không muốn đấu. Đội nào chả không muốn đấu. Nếu mà để nói là tâm lý sẵn sàng, ok sẵn sàng để đấu. Nhưng mà để mà muốn đấu thì tất nhiên là không, bởi vì đâu ai muốn vào vòng loại đâu. Team của mình đã phải nói lên là thôi chúng mình rồi, là chúng mình đấy. Chắc chắn là nhóm bọn mình luôn. Bọn mình kiểu xác định tâm lý luôn, là bọn mình đứng dậy khởi động, hay là bọn mình kiểu ôi là chúng mình rồi đấy. Quyết định cuối cùng của em, nhóm sẽ đấu với nhóm Salad. Đấy chính là SS Warrior. Đấy chính là SS Warrior. Hai nhóm thập điểm nhất rồi. Cái tiêu chí mà ban giám khảo mình nhận ra là mọi người sẽ thích về cái phần trình diễn này, và mọi người kiểm soát được chính bản thân mình này, kiểm soát được âm nhạc, kiểm soát được biểu cảm trên sân khấu. Mình thấy Salad và SS Warrior có cái điểm đấy tương đồng, nên là có thể mang đến một cái trận đấu mà không thể phân định được ai thắng thua. Vì vẫn chọn SS Warrior thì lúc đó mình hơi hụt hẫng một nhịp. Mặc dù như vậy nhưng mà tụi mình vẫn sẽ cố gắng. Tức vì bị chọn, chứ không có tức vì phải đấu. Như vậy là NB nhóm trưởng của Hà Nội X-Girl đã có kết quả cho sự lựa chọn của mình, đó chính là SS Warriors sẽ cùng đấu với Salad ở trận đấu loại. Đấu đi cho ta xem với. Đấu đi cho ta xem với. Cái con đấu cho xem nhiều quá rồi, mệt lắm rồi. Còn mình còn giơ cả hand sign của bên họ luôn ấy, kiểu cảm kích luôn ấy, kiểu nghĩa là wow, thank you. Ok, thoát. Bây giờ mới thấy được những nụ cười của nhóm Soulfire nè. Không biết giấu mặt đi đâu. Chào mừng tụi em đã quay trở lại nhé.
Chúng ta hãy cùng đến với luật thi đấu ở trận đấu loại này. Trận đấu lần này sẽ được tiến hành dựa trên quy luật là đấu 5 thắng 3. Trận 1 sẽ là trận đấu nhóm. Sau đó từ trận 2 đến trận 5 sẽ là các trận đấu đối kháng 1 đối 1. Tuy nhiên ở trận thứ 3 bắt buộc phải là trận so tài giữa các trưởng nhóm với nhau. Nhóm nào thua ở trận đấu loại cũng sẽ là nhóm phải rời khỏi Nữ Hoàng Vũ Đạo Đường Phố ngay tối ngày hôm nay. Bây giờ sẽ là giây phút mời các nhóm hãy quay về căn cứ của mình, nghỉ ngơi, thay đồ, chuẩn bị tinh thần và bước vào sàn đấu này với trận đấu loại. Xin mời các nhóm. Let's go! Let's go, man! Được đấu với AS Warrior là một cái niềm vinh hạnh luôn ấy. Tại vì thật sự mà nói Rosie ở ngoài, Rosie hay đi xem mọi người bên AS Warrior đi đấu rất là nhiều, thì sẽ thường cổ vũ vỗ tay thôi. Thì họ nhảy quá ghê đúng không? Đó là sở trường của họ rồi. Còn mình lên đây mình mới được đấu với họ thì mình kiểu cũng là một cơ hội. Thôi chọn hai đội thấp điểm nhất đấu nhau. Bây giờ mà chọn sofa hay đấu nữa thì Không, thật ra nếu mà chọn sofa thì mình ăn dễ ăn hơn. Không hả? Đấu với ai cũng vậy, sớm muộn cũng phải đấu thôi, đấu luôn. Sớm muộn gì chả đấu. Cảm giác là hôm nay mình xác định mình đấu, nếu mà mình đấu là về mình dở. Nhưng mà bây giờ bỏ qua cảm giác đó thì không phải là mình dở. Ok không? Người ta muốn coi mình đấu. Cố lên nha. Nghe nhạc đi, cứ mở nhạc đi, sung lên. Có thể 1-9, 1-10 cũng khó đoạt đấy. Chiến thuật của bên Hà Nội Girls sẽ nghĩ là bây giờ sẽ cho AS Warrior ra đấu để ăn đứt một phát là Salad sẽ đi ra về luôn. Mình nghĩ là không phải riêng mình mà tất cả mọi người cũng sẽ dự đoán là bên AS Warrior là thắng. Bởi vì thực sự mọi người rất là mạnh về battle. Ngay cả kể cả bọn mình có rơi vào vòng nguy hiểm thì bọn mình cũng sẽ rất là sợ AS Warrior. Yeah. Yo. Chiến thôi. Chiến. Bằng lính lên. Yo. Trời ơi, đấu thì hết mình thôi. Đấu như đi đấu thôi. Xin được chào mừng tất cả quý vị khán giả đang đến với trận đấu loại đầu tiên của Nữ Hoàng Vũ Đạo Đường Phố. Trước khi bước vào trận đấu hết sức quan trọng ngày hôm nay để tìm ra nhóm bị loại đầu tiên, chúng ta hãy cùng chào đón 3 vị giám khảo đã xuất hiện ở đây trên sàn đấu này. Ngay bây giờ tại Nữ Hoàng Vũ Đạo Đường Phố, trận đấu loại quyết định nhóm đầu tiên sẽ ra về. Xin được phép bắt đầu. Sướng rồi không luôn cả nhà ơi. Let's go. Trước khi chính thức bắt đầu trận đấu loại, Gil sẽ xoay chai nước để quyết định thứ tự thi đấu trong trận đầu tiên này. Và khi nắp chai dừng lại, nắp chai hướng về nhóm nào thì nhóm đó sẽ là nhóm bắt đầu trước. 3, 2, 1, bắt đầu. Salad sẽ là nhóm đầu tiên bắt đầu. Mình sẽ đối mặt với lại những team khác cũng mạnh. Có nghĩa là mình không chắc chắn được. Nói chung là cũng sẽ cố gắng hết mình. Đấu như chưa từng được đấu nha. Đúng rồi. Trận đấu loại, trận đấu đầu tiên giữa hai nhóm. Xin được phép bắt đầu. Ready, fight!
Tinh thần battle của Salad ngày hôm nay thì mình cảm thấy mọi người hơi buông xuôi. Ngay từ cái lúc mà mới ra thì mình đã thấy có những người bị quên bài hay là lệch nhịp cái tinh thần của mọi người lúc đó đã bị đi xuống rồi. Mai âm nhạc là một thành viên có khả năng kém hơn so với các thành viên khác, nên là cái việc mà mọi người cân đối một cái bài sao cho nó hợp lý này thì nó là một bài toán rất là khó cho chị Xin. Xin mời ba vị ban giám khảo hãy cầm thẻ lên, suy nghĩ và đưa ra lựa chọn của mình. 3, 2, 1, card open. SS Warriors. Xin chúc mừng SS Warriors đã giành phần chiến thắng đầu tiên ở trận 1. Như vậy chúng ta đang hiện tại có tỷ số 1-0 nghiêng về SS Warriors. Đối với cá nhân từ Lâm Anh thì SS Warrior là nhỉnh hơn hẳn vì các bạn thứ nhất là thể hiện được phần kỹ thuật và nó rất là đồng đều. So với nhóm thì giờ Lâm Anh không biết rằng là nhóm Salad đã tập cái routine này nhiều lần chưa, nhưng mà chị cảm thấy ngày hôm nay bọn em nhảy không có đều. Cái routine lúc đầu tiên nhảy không có đều, còn phần cá nhân trong cái routine đấy thì chị cũng chưa thấy được cái điểm nhấn trong các cái tổ hợp của bọn em. Giống như là Diệp Lâm Anh nói đó thì SS Warriors là đúng ra là tất cả mọi thứ động tác là nó đồng đều hơn, thì Salad thì hôm nay nó cứ làm cho cảm giác là nó không có được đây là một cái khung hình mà là nó có bị bể ở đâu đó đó, nó không có thể nào mà hay bằng SS Warriors. 단체 루틴을 이제 음악에 맞춰서 표현하는 박자 타이밍과 합이 SS 워리어즈가 샐러드 팀보다 좀 더 확실하게 전달이 됐고 음악을 표현하는 센스가 조금 더 뛰어났다고 생각을 해서 표를 드렸습니다. Xin cảm ơn ban giám khảo chúng ta sẽ cùng đến với trận đấu đối kháng 1-1 giữa các thành viên. Nhóm chiến thắng ở trận vừa rồi sẽ là nhóm được ra đấu đầu tiên ở trận này. Và trưởng nhóm Quân ơi, thành viên nào sẽ được lựa chọn để bắt đầu trận đấu 1 đối 1 ngay bây giờ đây? Bellion, phó nhóm đúng không ạ? Sẽ là người bắt đầu trận đấu đối kháng đầu tiên. Bên nhóm Salad sẽ là ai đây? Mouse King. Yeah, give it up for them. Mình đã chuẩn bị tâm lý trước rồi nên là mình không có gì phải sợ. Mình biết là mình đụng chị Mouskin tại vì mình nghĩ là Salad sẽ đưa một người battle mạnh để mà đi đầu thì nó sẽ có cái khí thế hơn. Và bây giờ sẽ là hiệp đấu thứ hai của trận đấu loại giữa Mouse King của nhóm Salad và Valiant của nhóm SS Warrior. Và trong trận đấu loại 1 đối 1 này, mỗi vũ công sẽ có 40 giây lần lượt để thể hiện. Sau đó sẽ cùng lúc nhảy cùng nhau ở 40 giây cuối cùng. Dù sao thì chắc chắn là mình sẽ phải đối mặt với cái việc này. Không lần này thì sẽ có lần khác thôi. Nên là mình luôn luôn sẵn sàng với nó, luôn luôn chấp nhận và cố gắng hết mình, chiến hết mình. 100% là nhóm mình sẽ đi tiếp. Và hiệp thứ hai của trận đấu loại xin được phép bắt đầu. Ready? Fight! History Beats.
5 5 4 5 4 3 2 1 and switch. Masking ghê quá. Vòng ra vòng hiệp thứ hai của trận đấu loại Cứu tôi. The Valiants and Mouse King. Tôi sợ quá. Mình ấn tượng với cá nhân chị Mouse King. Thật sự hôm nay em xem chụp mình wow lên mấy lần liền. Cái trận của Mouse King ra làm em trong một vài khoảnh khắc ở đấy em lại muốn Salad thắng hơn. Bây giờ ngay sau tiếng đếm của Gil, xin mời cả ba giám khảo sẽ cùng lúc đưa lên sự lựa chọn của mình. 3 2 1. Xin mời lượt thẻ card open. Wow. Wow. Chúc mừng Mouse King Salad. Let's go. Chúc mừng Mouse King Salad đã mang về 1 điểm cho nhóm của mình. Cái lúc mà đấu cái round thứ hai xong ấy thì mình mới bắt đầu mình kỳ vọng nhiều hơn vào Salad. Cá nhân của họ có ấy, nó khá là mới mẻ. 두 분 다 잘 하셨고요. 음악이 가지고 있는 소스들을 좀 잘 표현하고 싶어하는 그런 능력들이 두 분 다 갖고 계신데 그런 부분에 있어서 발리언즈님이 약간 좀 급한 느낌을 좀 받았고 마우스킹님은 음악의 리듬을 좀 잘 이해하면서 본인의 춤을 가져가면서 이제 비트킬링까지 같이 가져가는 게 좀 더 퀄리티가 높다고 생각이 들어서 승을 드렸습니다. 감사합니다 Bùi Thị. Thank you. Valiant, chị cảm giác ấy là em đang cố gắng để có thể rằng được vào đúng cái beat đó, có nghĩa là em không đang enjoy với cả cái việc đấy, tức là mình đang cảm thấy hơi bị gồng. Chúc mừng những nhóm Salad đã lấy về 1 điểm cho nhóm của mình và tỷ số hiện tại là 1-1. Chúng ta sẽ bước vào hiệp thứ 3 của trận đấu loại và hiệp thứ 3 này là của trưởng nhóm. Ta hãy cùng chờ đón trưởng nhóm Sin của nhóm Salad và trưởng nhóm Mai Thiên Quân của SS Warriors. Tinh thần là có nhiêu chơi nhiêu hết, nó cũng như những trận battle bình thường ở ngoài đời. Lo thì cũng có lo, nhưng mà bây giờ mình chuẩn bị lên đấu rồi, mình lo thì cũng vậy thôi à. Đối thủ của mình vẫn rất là mạnh. Và hiệp thứ 3 của trận đấu loại xin được phép bắt đầu. Ready? Fight!
chuyển được. Rồi là trận đấu của các trường sang hai bên. Sao tách được cổ? Không phải giữ nguyên đầu, tách cái cổ đi thì nó mới ghê. Bây giờ sẽ là lúc chúng ta đến với sự lựa chọn của ban giám khảo. Và 3, 2, 1, xin mời lật thẻ card open. Như vậy, xin chúc mừng cho trận nhóm Mai Thiên Quân của nhóm SS Warriors đã mang một điểm chiến thắng về cho đội của mình ở hiệp 3 này. 1대1인 상황에서 이제 두 분 다 리더로서 무게감이 컸을 거라고 생각이 들고요. 그만큼 좀 더 긴장도 많이 됐었을 것 같은데 신님 같은 경우는 초반에 좀 오프비트가 나면서 집중이 좀 안 됐던 부분이 있었어요. 아무리 화려한 무빙이라도 이제 음악 안에서 타이밍이 안 맞으면 그 부분이 제대로 전달이 안 됐기 때문에 반면 이제 콴님 같은 경우는 본인의 파운데이션의 퀄리티가 굉장히 좋았고 또 리듬을 지켜나가면서 그 안에 들어있는 소스들도 놓치지 않으면서 좀 다양하게 잘 보여줬다고 생각이 들어서 SS 워리어즈에게 승을 드렸습니다. 두 분 다 수고하셨습니다. Thật ra mà nói là năng lượng là Harry thích Shin nhiều hơn. Nhưng cho đến khi Mai Thiên Quân chơi một cái chiêu chỉ là một cái cú đó, nhưng mà tất cả những cái tập trung tự nhiên bị dồn vào em luôn. Đó là một cái lý do là Harry phải đưa phiếu cho SS Warriors. Cái phần thi đấu của Shin thì thể loại nhạc ấy, chị nghĩ rằng là với cái hip hop mà em thể hiện thì nó không có vô. Nếu như mà là một cái bản nhạc nó old school hơn ấy thì chị nghĩ rằng là cái phần đấy của em nó sẽ tốt hơn, bởi vì nhìn nó sẽ smooth hơn. Còn đây là một cái bản hơi house, cái technique của em lại là hip hop. Nhưng cái phần solo 40 giây cuối cùng ấy thì lúc đấy chị lại để ý vào Shin nhiều hơn. Chính vì thế nên là Diệp Lâm Anh mới rất là khó trong cái phần này, không biết rằng là mình sẽ lựa chọn bên nào. Nhưng đối với cá nhân của Diệp Lâm Anh thì vòng vừa rồi nhỉnh hơn một chút xíu thôi thì là Shin, cho nên là Diệp Lâm Anh đã quyết định chọn Salad. Kết thúc hiệp thứ 3 của trận đấu loại, chúng ta đang có hiện tại tỷ số là 2-1 đang nghiêng về SS Warriors. Mai Thiên Quân sẽ lựa chọn thành viên nào của nhóm mình ạ? Grooving. Còn nhóm Salad của chúng ta ở hiệp thứ 4 này ai sẽ là người đấu ở đây xin ha? Mel. Groovy của SS Warriors và Mel của Salad sẽ cùng đối đầu với nhau ở hiệp thứ 4 ở trận đấu loại lần này. Và trận đấu xin được phép bắt đầu. Ready? History Beats.
Xin mời ban giám khảo hãy lật chiếc thẻ mình lựa chọn lên sau tiếng đếm. 3 2 1. Xin mời lật thẻ card open. SS Warriors đã giành chiến thắng với 2 sự lựa chọn. Cũng đồng nghĩa với việc SS Warriors đã giành chiến thắng ở trận đấu loại lần này. Xin chúc mừng nhóm SS Warriors. Cả hai em đều đã thực hiện rất tốt, nhưng mà có một điều, đấy là giờ Lâm Anh cảm thấy là Groovy, em thực sự đang chơi nhạc ở Việt Nam rất ít popper là nữ, và em là một trong những popper mà chị cảm thấy rằng là trời ơi chất quá. 이번 라운드에서 이제 샐러드 팀이 지면은 탈락이라는 게 확정이 돼서 아마 멜님이 좀 부담감이 좀 굉장히 일단 컸을 거라고 생각이 들었는데, 멜님이 굉장히 이 노래랑 어울리는 무빙들과 타이밍도 잘 맞췄다고 생각을 해서 멜님에게 승리를 드렸고, 저는 오늘 개인적으로 이때까지 봤었던 멜님의 모습 중에서 가장 멋있었습니다. Cảm ơn tất cả các thành viên của hai nhóm đã nỗ lực hết sức mình và mang đến những hiệp đấu rất tuyệt vời ạ. Và một lần nữa chúc mừng SS Warriors, mọi người vẫn tiếp tục an toàn trên hành trình thi đấu của nữ hoàng vũ đạo đường phố. Như vậy là Salad là nhóm đầu tiên sẽ phải nói lời tạm biệt và rời khỏi hành trình thi đấu của nữ hoàng vũ đạo đường phố. Hiện tại chắc chắn là mọi người cũng có rất là nhiều cảm xúc khác nhau và chắc chắn không thể tránh khỏi sự tiếc nuối ha. Thì có thể lắng nghe được về tâm trạng cảm xúc của trưởng nhóm đi, xin. Em nói thiệt là em là một người rất là ít nói, mà em rất là ngại nói, em cũng rất là sợ nói luôn. Phải nói. Em cũng rất vui bởi vì em đã có thể cho tất cả mọi người thấy cái khả năng và cái chất chơi như thế nào của tụi em ở trên cái sân khấu này. Và thật sự thì cái việc mà được thi đấu với toàn đội mạnh như thế này đó là một vinh dự đối với team Salad của em. Yes sir. Dạ vâng, một lần nữa thì em cũng xin là nhiệt liệt cảm ơn các chị ngày hôm nay. Dù biết là em rất là báo, một mình em hôm nay em phá hết cả, em thua liên tiếp từ đầu đến cuối, em chả được một cái tích sự gì cả, nhưng mọi người vẫn ở đây và nở một nụ cười với em. Và cảm ơn tất cả các dancer đã đón nhận thêm một dancer mới, đó chính là Mayonnaise ngày hôm nay. Mặc dù là nhóm dừng lại ở đây trong cuộc thi này, nhưng mà không có nghĩa là nhóm em sẽ dừng nhảy đâu ạ. Cho nên là mọi người cứ chờ đón Salad ở các xung quanh nhé. Thực sự mà nói thì nó rất là đáng nhớ. Có nghĩa là nó có vui, có buồn, cũng có thất vọng, cũng có mâu thuẫn. Chú thì kỳ, xong cũng có vui vẻ bên nhau, xong rồi chị em ôm nhau khóc, chị em ôm nhau cười. Thật sự nó rất là đáng nhớ luôn á. Xin thấy là nó là một cái kỷ niệm đẹp trong cái hành trình đi nhảy của mình. Mình được rất là nhiều ấy, rất là nhiều thứ. Cái mà mình mất nó rất ít, nhưng mà bù lại những cái mà mình được ấy, mình phải gấp 10, gấp 20 lần, nên là mình cảm thấy rất là trân trọng và quý trọng. Cò được bao nhiêu đất rồi? Không biết là hôm nay là chưa là bán được cái miếng đất nào. Đấy. Anh nghĩ Alice là một xứ sở thần kinh. Alice là một xứ sở thần kinh. Và thêm rất nhiều năm nữa, có thể mình già đi, thì đây sẽ là một cái thực sự một cái kỷ niệm mà mình không bao giờ muốn quên. Tham gia nữ hoàng vũ đạo đường phố này là một trong những cái mục tiêu mà Rosie nốt ở trong cái cuộc đời của mình.
Rosie từ bé đến giờ mình thích nhảy, nhưng mà không có ai bên cạnh để dẫn dắt mình đi theo cái con đường đam mê của mình hết. Cũng rất là cảm ơn các chị đã cùng tập với nhau và Salad, mọi người cùng thực hiện thử thách cùng nhau. Thì bây giờ mình đứng ở đây rồi thì Rosie cảm thấy là mình đã thực hiện được cái nguyện vọng của mình rồi. Theo cái hành trình của chuột từ đầu đến giờ thì chuột cảm thấy rất là hài lòng. Chuột đã battle với những battler giỏi nhất. Chuột đã thắng được những người chuột muốn thắng. Ngày battle đầu tiên và battle hôm nay không bao giờ quên đối với Mel. Tại vì 2 lần đầu tiên Mel đấu battle. Và mình đã làm được cái điều mà mình muốn khi mình bước chân vào chương trình, là chứng minh cho mọi người thấy mình là một người nhảy hip hop giỏi. Rồi yên tâm. Salad là nhóm đầu tiên bị loại khỏi chương trình thì bọn mình cũng khá là nhiều cảm xúc lẫn lộn. Trước đấy mọi người làm nhiệm vụ và luôn có 6 nhóm việc đi cùng nhau ấy. Thì bây giờ một nhóm rời đi rồi, cảm giác nó hơi trống trải. Thực sự thì mình rất là tiếc khi mà phải chia tay với team Salad, đặc biệt là chị Xin. Nhưng mà không sao, mình còn nhảy là mình vẫn còn gặp nhau đúng không chị Xin ơi? Đi về thật? Về luôn á hả? Có dịp nào nằm chung nhiều không? Bọn nó giỡn. Quỳnh không vậy? Có gì nhắn mày khỏe. Mày khỏe. Mày khỏe. Mày khỏe. Nhưng mà ý là mình rút kinh nghiệm mà mình cũng biết nó tệ là tại vì những cái quay sau mình không làm tốt. Em đi gọi. Khả năng cao. Chân bác. Anh khu. Ôi dồi ôi. Ôi dồi ôi. Bố em kìa. Mọi người ơi, chương trình ơi. Ra tình cắn ngủ. Ui tất cả mình ui. Đấy, cũng Xin chúc mừng 5 nhóm nhảy đã vượt qua cửa ải khó khăn mang tên vòng loại. Bây giờ Gil xin công bố nhiệm vụ tiếp theo dành tặng cho các bạn. Đó chính là nhiệm vụ siêu đội hình. Siêu đội hình ở đây là một nhóm trình diễn sở hữu đội hình với số lượng thành viên siêu khủng. Ngay bây giờ, các bạn hãy trực tiếp chiêu mộ các vũ công hỗ trợ và lập nên siêu đội hình của riêng nhóm mình nha. Ở nhiệm vụ siêu đội hình, màn trình diễn phải có sự góp mặt của ít nhất 25 vũ công và tối đa là 50 vũ công, trong đó đã bao gồm thành viên của nhóm. Ai cũng có thể tham gia với vai trò là người hỗ trợ không phân biệt tuổi tác, giới tính. Chúng tôi sẽ mong chờ màn trình diễn của các bạn. Cố lên! siêu đội hình. Bình thường mình làm đông cũng chỉ 10 mấy, 17, 18 người là nhiều. Làm 2-3 chục, bây giờ làm 30 người là nó khác hẳn. Chị thấy mấy đứa phải chủ động hơn trong cái việc bảo nhau tập với cả bảo nhau dựng hay là ấy. Chứ ý là chốt phương án, một người ra phương án phải có chốt người comment và chốt phương án ấy. Và làm việc kiểu nhanh lẹ, kiểu một người làm mà người kia thấy không ok thì phải feedback luôn. Chứ không phải cứ chờ nhìn nhau. Và làm cái gì tính thì nên, nhất là vòng này nhá, nhất là vòng này nó rất là đông người. Thế nên là mình phải tính rất là sớm. Chứ không thể nào đến lúc đấy mình mới tính được. Các nhóm khác chắc chắn sẽ có thể mời khách mời xịn. Như kiểu Sophie chắc chắn là sẽ mời chị Tờ Linh không? Có thể là Tờ Linh hoặc là Rosie, hóa hot luôn. Quan trọng là khách mời đấy phải ok với lịch tập mà lịch với cả cái kiểu nhảy của mình nữa. Không đơn giản là chỉ xuất hiện thôi, phải nhảy. Thế không khách mời phải nhảy tốt nữa cơ. Vòng trước là FPT là được nhận xét là khá tốt rồi đấy. Về cái phần dựng bài, mình thì đang hơi bị quá là tham và nhiều khi mình sẽ bị rối, nên là để mới có 5 người mà mình đã làm ra rối rồi. Thì khi mà làm 50 người mình sẽ phải cần tỉnh táo, tiết chế lại chút nữa. Việc bọn em sẽ lên concept và lên trang phục rồi dựng bài theo phong cách như thế nào là bọn em cũng đã sẵn sàng rồi. Chắc là việc khó nhất là việc tìm các vũ công, tại vì là cũng chưa từng làm việc với nhiều dancer như vậy. Nãy nhỉ? Nhiều lắm ấy, phải biết là biết lấy, nhưng mà ý là để mà nhảy bài được bao nhiêu người rồi ấy thì còn
Không, nhưng mà mình cứ tìm được khoảng tầm 10 người đi. Đấy, ngoài nhóm mình ra thì mình tìm thêm tầm 10 người nữa đi. Bình thường nhóm mình khi mà nhảy 6 người thôi là đã không đều. Thế nên là bây giờ kiểu 40-50 người là kiểu sợ sẽ càng không đều nữa. Thì đấy là một những cái lo lắng mà khi mà lần đầu lần đầu tiên nhận cái thử thách như này. Mọi người đều đang đánh giá chúng mình rất là kém ở trong khoản nhảy đều. Cho mình nghĩ nếu lần này chúng mình vừa nhảy hip hop mà còn vừa nhảy đều nữa thì có thể mọi người sẽ thực sự đánh giá khác với chúng mình. Và mình biết là mình sẽ có cơ hội được 10 người nổi tiếng. Thì thực ra là 2 người đầu tiên mà mình nghĩ đến là anh Logi với cả Tờ Linh. Cái mà mình mong muốn nhất ở trong cái phần thi này là được nhảy cùng với anh em. Rồi bây giờ là bàn concept. Nào bây giờ bàn nào sẽ dùng bài gì? Cho nhạc chị Linh. Vừa ý nghĩa và nó vừa trending, nó vừa bắt tai. Thực ra là bọn mình có rất là nhiều idea và cũng đã chọn những cái bài nhạc khác, nhưng mà bởi vì là cái thời gian nó không cho phép, bọn mình sẽ tập trung vào phần nhảy để làm sao mà đội hình nó thật là đều. Còn về phần nhạc thì bọn mình cái khoảng thời gian khá là ngắn nên bọn mình cũng sẽ muốn chốt một cái phương án nó an toàn. Phải có một celeb, một người gì đấy nổi tiếng hoặc là một người kiểu nổi bật xuất hiện một đoạn. Bây giờ mọi người thử nghĩ xem là cái người mà celeb ấy mình sẽ mời, mình nhớ ai? Biết nhảy, nghĩ thử đi. Mà phải biết nhảy mà phải phù hợp với cái bài nhạc mình chọn. Ai xuất hiện mà người ta phải wow lên một cái. Ý là mình không thể biên mãi cái kiểu nhảy như bây giờ mình đang nhảy được. Nói chung là làm ý là lấy chất liệu, lấy chất liệu. Mình phải làm kiểu truyền thống Việt Nam, áo dài. Nếu làm cái đấy cũng được, em thấy cũng hay. Mà nhóm kia sẽ không làm theo kiểu đấy đâu. Bọn mình sẽ làm một cái gì đấy mà rất là khác biệt. Cái này thì trước đó Úc đã thực hiện khá là nhiều về cái nét truyền thống của Việt Nam hay là về những cái nét văn hóa. Thì trước đấy bọn mình đã nhảy những cái project liên quan rồi, và bọn mình sẽ tiếp tục sử dụng cái chất liệu này cho bài nhảy Mega Crew và chắc chắn sẽ làm cho mọi người bất ngờ. Bài của mình thì sẽ thiên về hip hop, popping và breaking. Trong cái popping thì tụi mình sẽ cố gắng mời MC Pop. Popping top thế giới chứ không phải là top Việt Nam nữa. Có Snoop G nữa nha, đón xem Snoop G nha. Thành viên thứ 6 của thành viên thứ 6 không thường trực nhìn thấy. Thành viên thứ 6 không thường trực của SSS Warrior nữa mọi người, đó chính là chồng của chị Bay liền, không phải bồ chứ chồng bả. Còn breaking thì mình mời Lê Hiếu Before. Còn ai nữa? Breaking thì ngoài Lê Hiếu mình còn có breaking là Biboli. Giải bạc SEA Games. SEA Games nha. Bạc SEA Games nha mọi người. Rất căng nha mọi người. Mình nói vậy chứ mình biết mình mời được không? Thôi nãy giờ là nói dưới nha, nói trước vậy thôi đó. Toàn là những người những là có tiếng chứ không phải tai tiếng đó rồi. Nó phải thật là bùng nổ để cho khi mà khán giả họ nhìn vô họ sẽ thấy là wow, cái này là hip hop thì là sao. Nhất là hip hop miền Nam bây giờ là nó đã trở thành một cái level gì đó, nó đã là rất là cao, nó có thể gọi là quốc tế luôn. Thì bring hip hop to the stage. Rồi, câu chuyện là bây giờ mình phải tính xem mình làm gì. Quá nhiều ý tưởng ở đây, tôi không thể chốt được. Kiểu đương đại đồ, dân gian nhưng mà lại hiện đại. Thôi mùa màng đi cho dễ. Gặt lúa đồ. Mặc gì? Mặc quần. Mặc quần. Mà ở ngoài muốn có một cái tà quần xòe. Phải thiết kế. Màu sắc. Trông phải rực rỡ lên bởi vì đằng nào đoạn cuối cũng phải là một cái lễ hội. Màu đỏ. Mấy cái họa tiết thổ cẩm ha. Vì chắc là nhóm khác không làm giống mình đâu. lấy nhạc ở đâu? Hay mình tự làm nhạc? Em thấy kiểu tiếng nhạc cụ dân gian hay. Bây giờ theo ý mình thì chỉ có làm nhạc thôi, chứ còn đi xin bản quyền ca sĩ thì kiểu đấy sự gấp ấy. Thì idea lần này của mình sẽ về cuộc so tài của những chiến binh thời cổ. Thì xong từ đó mọi người sẽ đoàn kết lại để mà chiến đấu cạnh nhau, chiến đấu cùng nhau. Cũng giống như cái hip hop của mình đó. Tức là sau những trận chiến battle đó thì mọi người vẫn là united, vẫn rất là đoàn kết vì một cái cộng đồng chung. Thì cái bộ tộc này nó cũng vậy, nó giống như bộ tộc hip hop vậy đó. Chị vẫn giữ cái idea là có người là chị vẫn muốn thử cái đó. Ý là vẫn có người ở dưới là chị bay từ trên. Đúng rồi, là chị vẫn sẽ leo lên lưng anh em xong chị bay từ trên xuống.
Còn một phương án an toàn nữa là chị chạy thành một cái chữ đồng cung lên, xong chị bay xuống thì vẫn có người đỡ cái hông ở đằng sau cho chị rớt xuống an toàn, thì chị sẽ rớt trúng Vi được. Hôm qua tụi chị tính cái đó. Nhưng mà như vậy thì mình sẽ không có cái hụt thảy lên vậy nữa. Em nghĩ chị thử đi, thử hát xong luôn. Ý tưởng chính là của chị Quân, mọi người đều cảm thấy là cái này nó rất là hợp vai với lại thể loại hip hop. Mọi người sẽ làm nhạc gì? Em nghĩ là theo vai hip hop thôi, một nhóm mình cũng muốn làm một cái vai như thế. Kiểu nhóm mình màu đỏ ấy. Làm lính cứu hỏa đi. 6 cô lính cứu hỏa. Các thứ đi. Ngày xưa mình cũng hay kiểu trêu nhau, last five của mình là kiểu đội lính cứu hỏa cuối cùng đấy. Lính cứu hỏa đó là luôn luôn đi cùng với hình tượng lửa. Thế nên là bọn mình đã chọn là chủ đề lính cứu hỏa. Một thời gian bàn luận với nhau thì mọi người nghĩ là thay vì mình dùng đạo cụ thì hay là mình kể chuyện. Nhóm mình thế mạnh không phải là thế mạnh nhảy một bài nhảy mà nó mang tính chất kể chuyện. Nhưng mà bọn mình lại rất muốn làm một bài nhảy nó ý nghĩa hơn một bài nhảy bình thường. Thường thì họ có cái dây mà truyền xuống ấy, nhưng mà mình mà không làm cái đấy thì mình phải cho vào trang phục của mình thôi. Em nghĩ là dây ok, dây mà ấy vào quần ấy. Đây. Đây đâu, đây này. Đây này em. Vẽ nhanh đấy. Vẽ nhanh đấy. Đây, vẽ luôn cái dây đây nè. Mình sẽ cần bao nhiêu người? Last size chắc được tầm 15 người. Nào space. Chắc khó ấy. Khó thế. Mọi người ra mà tầm mấy ngày thế mọi người phải bỏ nhiều job ấy, thì chắc mọi người không đi được. Bọn mình háo hức, bọn mình nhắn tin rủ mọi người nhưng mà mọi người đều từ chối hết. Space là từ 0 đến 1 người. Cảnh báo đỏ đúng không? Thì có thể gọi thêm OS. Bây hỏi luôn. Anh Trung đúng không? Hỏi anh Trung nào? Hỏi anh Trung xem. OS là bao nhiêu người lên được đúng không? Alo ạ? Alo. Bây giờ là bọn con sẽ phải tham gia vòng Mega Crew. Thì không biết là nhóm mình có thể lên hỗ trợ bọn con tham gia vòng này được không ạ? Cả nhóm lên khó lắm. Cái việc mà tìm dancer đối với bọn mình ấy thì thực ra cái bài này nó khá là khó khăn. Bởi vì là không phải dancer nào cũng có thể nhảy ra được cái màu hip hop của bọn mình mong muốn. Nếu mà mời Linh với Long thì ok, nhưng mà nếu thế thì Linh và Long vẫn cũng phải tập với mình ấy. Mà ít nhất phải tập tầm 3-4 buổi. Nhưng mà sợ cuối tháng 7 là Linh đi Canada mà. Anh Long thì sao? Dạo này Long vẫn biết với Long đang làm EP. Ai nhỉ? When Even. Em nghĩ là anh Quen sẽ giống anh Long. Anh ấy đang chuẩn bị nhạc mới rồi, EP, album. Không may là bị dính lịch nên là họ không thể tham gia. Rồi, tạm thời thế đi. Mình sẽ không mời người nổi tiếng nữa. Số lượng người nhảy còn đang ít này, người nổi tiếng cũng chỉ là vô hình. Cảm ơn mọi người đã có mặt tại đây và giúp Soulfire tham gia vòng thi Mega Crew. Về cơ bản thì là Soulfire thì là biết hết mọi người rồi, nhưng mà mọi người thì chưa biết nhau bởi vì có người nhóm này có người nhóm kia, nên là bây giờ mình sẽ đi một lượt nhá. Em sinh 2003 và em đến từ nhóm Fire Junior. Sinh 2004 ạ. Em đến từ nhóm Fire Junior. Sinh năm 2K3 và em đến từ nhóm Fire Junior ạ. Các bạn ở nhóm Fire Junior là một cái nhóm training của Last Five. Lúc đầu thì Fire Junior không phải là lựa chọn của bọn mình, bởi vì các bạn ấy còn đang đi học ấy, nên là cái lịch trình tập nó căng quá, mình sợ mọi người không theo được. Nhưng mà các bạn cũng đang may mắn bọn mình các bạn đang trong dịp nghỉ hè, thế nên là các bạn tham gia được bài thi này. Em tên là Anna, em sinh năm 2008. Đây là bé nhất. Em rất vui được làm việc với mọi người. Em nhóm nào em ơi? Em nhóm nào? Em CPX ạ. Bây giờ mình chạy khung từ đầu nhé, chạy khung thôi để cho mọi người nhớ những cái đoạn mọi người phải làm cái gì đã nhá. Chạy khung từ đầu. Chạy thật. Nhưng một lợi thế về nhạc của nhóm mình đấy là bọn mình có
những người bạn biết làm nhạc và mình cũng hay làm nhạc để nhảy. Khi mà nghe sâu chuỗi lại những cái ý tưởng của các thành viên thì mình với cả producer Mikey cũng đã ngồi và sáng tạo ra bài nhạc lần này. Lính cứu hỏa thì phải có tiếng xe cứu hỏa em lúc đấy tưởng tượng ra là một đội lính cứu hỏa xuất hiện thì đương nhiên là phải có tiếng éo đó, thì phát triển bởi cái tiếng đấy. Thứ hai là bọn mình cũng có dùng những cái key của Sophie đó, Burn on the Way với cả Sophie ở đó, thì cái lúc đấy là thu voice là Linh Lây, mình với cả Minga nữa, cả ba cái giọng đấy, cái tiếng Sophie đấy nó là giọng của ba đứa của mình đấy, xong rồi mình đã biến tấu nó thành cái chữ Sophie đấy, đó khá là hay. Bây giờ mình làm bao nhiêu người đây? Không, ít nhất là 25 và nhiều nhất là 50 đúng không? 25 thì thực ra là những cái bài như kiểu ngày xưa bọn mình hay đi thi, bài đông nhất của bọn mình cũng là 20 người. Nhìn nó vẫn hơi hẹp, nhìn cũng hơi ấy. Nếu mà để mà vào cái sân khấu đấy cũng to. Chưa lớn 50 người. 50 người quản lý, thứ nhất là quản lý rất là khó, và bây giờ em lấy đâu ra 50 người? Nhờ ai? Em nhờ ai? Người ta sẵn sàng người ta tập không mà tập kiểu hardcore chứ đâu. Tập hardcore, tập bao nhiêu ngày, tập rất là nhiều giờ chứ có phải là... Từ từ đã phải tính xem là bây giờ mình chúc là bao nhiêu người, thử xem là nếu mà 30 người thì nói chung là cũng như nhóm khác, đúng không? Đúng, em nghĩ các nhóm khác thì tôi nghĩ là cũng tầm 30 người. Mình cũng chưa bao giờ mình thử làm một cái bài nó rất là đông. Cố gắng là 50 người. Cố gắng 50 người. Đây cũng là một cái nhiệm vụ về siêu đội hình nên bọn mình muốn là đông nhất có thể và hoành tráng nhất có thể. Thực sự là mình vẫn muốn là đông hẳn như thế, vì nhiệm vụ này là tên là siêu đội hình ấy, nên là mình muốn là nó là một cái kiểu hoành tráng. Khi mà nhận nhiệm vụ lần này thì thực sự là trong đầu mình đã nảy ra luôn là làm sao để mình tận dụng được cái số người đông đấy, và mình sẽ làm thế nào để có những cái đội hình mà nó rất là đặc biệt, nó khiến cho người xem phải wow lên. Các thành viên của FPD mọi người giới thiệu nhá. Xin mời. Trong số các bạn trợ giúp nhóm mình thì có anh Teddy, là những người rất là gạo cội trong nhóm mình và cũng là một người rất là mạnh. Thể loại chính của anh ấy là Wacky. Tiếp theo là Duy, thì bạn ấy là một người cũng mới, là thành viên mới của nhóm mình thôi, nhưng mà thực sự là cái cách bạn ấy nhảy thì bạn ấy là một người nhảy rất là đẹp và nhảy rất là sắc nét. Một người nữa là Quỳnh Thi, thì bạn này là một người rất là có tinh thần support và bạn ấy là một người làm rất là được việc, rất là thân cận với bọn mình. Có một bạn nữa tên là Bilaya, thì bạn ấy mới sinh năm 2004 thôi, nhưng mà cái kinh nghiệm nhảy của bạn ấy cũng đã gần 10 năm rồi. Ninh dẻo. Đây là Bilaya nè. Lên. Xong. Để úp vào xong là ngửa ngửa mà úp mà chị úp mày úp mà không, người úp ấy, úp Nguyên Thuyên con dở người. Mọi người không lùi kịp, mọi người chỉ như thế này 2 nhịp 3 nhịp là hết rồi. Cái đoạn mà chạy 4 bước vẫn về sâu được nữa mà, về sâu nữa nó cứ bị lệch ấy, nó đến cái đoạn này là mình vẫn đang đi, thế là nó bị lệch. Lệch đâu? Lệch mà. Bên này cứ bị hẹp hơn ấy, bên này chạy về sát vào. Chạy thử nhanh nhất mức mà. Đi tiếp nha mọi người ơi, 16, về năm 16 gì đấy. Ok, quay lên mặt, lên hàng dọc của chị gái. Bây giờ phải dạy lại mọi người à? Đúng không? Hay là mọi người chỉ cần đứng với chỗ thôi để đi tiếp đoạn kia? Thôi, chị bảo mọi người cứ đứng ở đấy thôi. Thế em lên đi, Dũng ở dưới. Có bị sao không? Hả? Có bị sao? Sao mà lộn xộn? Mày ra mày nhìn mày xem, tự nhiên có một lũ đi lên còn một lũ cúi xuống đi vào. Lúc nào cũng thế, luôn là chắc cộ là hai cái người mà nói to nhất và luôn là khuấy động, gọi là không khí lên, cho nên là mọi người cũng rất là vui vẻ. Trưởng nhóm thì luôn là một người cầu toàn và tỉ mỉ. Leader đã làm hết sức cho việc chỉ đạo cũng như là rèn giũa mọi người lúc nhảy, chỉnh mọi người dáng lúc nhảy. Là rất là đau đầu.
Bởi vì mình chia khá là nhiều tầng và khá là nhiều các cái lớp. Mỗi một lớp sẽ phải có những cái tổ hợp khác nhau. Thì khi mà biên đạo cái đoạn đó thì mình cũng phải nhớ rất là nhiều cái cử động của mỗi một top một. Vẫn sử dụng các cái cử động của hip hop nhưng mà nó vẫn mang cái tính chất có một tí gọi là nữ quyền ấy. Nó vẫn trông nó vẫn girl style. Rồi, từ đầu đến đấy nhá. Từ đầu đến đấy mọi người ạ. Rồi, từ đầu đến đấy. Vị trí của mình từ bạn kia. Ngồi luôn. 7, 8. Chưa đâu. Đi, nhanh lên. Vì có đoạn chạy về đoạn đầu đấy. Có đi đâu? Này à? Lát. Không bằng ảnh. Quay rồi mà. Đâu? Quay rồi mà. Quay mà, xong ta còn zoom ra zoom vào mà. Mày sườn quay gì? Có quay rồi. Đâu? Mày lắc đi, lúc nãy tao có ấn như này rồi. Các bạn ơi, clip nó không cánh mà bay. Nó không ở đây rồi. Chúng mình luôn sẵn sàng và làm hết mình để cố gắng đạt được vị trí thứ nhất. Mong khán giả và ban giám khảo sẽ ủng hộ. Hello, xin chào mọi người, chúng mình là Hà Nội X Girls. Ok, và trước khi bắt đầu tập luyện thì mình sẽ MV sẽ nói qua về cái bài showcase lần này của Hà Nội X Girls trong nhiệm vụ Mega Crew. Cái nhiệm vụ lần này thì bọn mình muốn là tập trung nói về Hà Nội qua cái lăng kính màu hồng của các cô gái Hà Nội X Girls. Khi mà mọi người nghĩ đến Hà Nội thì chúng ta sẽ nghĩ đến đầu tiên là bởi vì là mình đang nhảy nên mà mình sẽ chú ý đến những cái âm thanh mà mình có thể khai thác được để mà mình có thể nhảy với những cái âm thanh đấy. Cái phần cuối cùng thì mình muốn chú ý đến đấy chính là chúng mình là những người Hà Nội và những người Hà Nội này chất và những người Hà Nội này rất chất. Nên là mình muốn khai thác tất cả những thứ này để đưa vào một màn showcase và chúng ta sẽ cùng thể hiện sao cho ra chất một người Hà Nội nhất có thể. Ok. Và ngày hôm nay là buổi đầu tiên mà mình được gặp nhau thì em muốn giới thiệu những dancer ở đây. Trong cái quá trình mà bọn mình cùng nhau tìm cái nguồn lực cho nhiệm vụ Mega Crew lần này thì có rất nhiều cái tên mà bọn mình muốn cái nhóm đó tham gia. Một lực lượng cũng không kém phần quan trọng đấy chính là Bong Crew. Và đặc biệt có một cái tên mình rất muốn mời đấy chính là Bong Crew. Em có tình cờ xem được một cái phần thi của Bong Crew. Nên là qua cái màn trình diễn đấy thì em cảm thấy là rất là thích cái năng lượng đấy. Nó rất là sexy cũng như là nữ quyền và nó rất là phù hợp với Hà Nội X Girls. Ke đã cho mình xem và mình nói với Ke rằng là chắc chắn phải mời được các bạn, bởi vì là cái màu sắc mà các bạn đang tập luyện cũng như là theo đuổi rất phù hợp với Hà Nội X Girls. Nên là nếu mà các bạn tham gia được cùng Hà Nội X Girls trong nhiệm vụ lần này thì nó là một điều vô cùng tuyệt vời. Đây, xin giới thiệu với mọi người, đây là chị Jin, một wacker rất là nổi tiếng. Chị có thấy em Đức City ở bên kia, chị có muốn thể hiện với em ý đôi lời bằng động tác không? Đấy. Battle ngay lập tức. Rồi mình sẽ đi xuống này. Xuống. Sau. Xuống. Mọi người kéo dài phần cổ của mình ra này. Ok, lên trên này. Lên. Sang. Xuống. Sang. Lên. 5, 6. Ok. Mọi người ơi, bây giờ chúng ta sẽ nghe cả cái bài nhạc một lần. Nghe cả bài nhạc một lần. Và sau đó thì mình sẽ chia team. Ngày hôm nay mình sẽ tập 2 phần là phần đầu và phần tiếp theo. Thì 2 team đấy cái nhân lực nó sẽ là khác nhau nên là mình có thể tập song được. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, N8, N1, 2, 3, N4, 5, N6, N7, nhỉ 8. Ok, một lần nữa.
Và cái vòng cung của mình lùi lại một xíu. Chị Nene ở đây. Chị Nene ở đây, Thục Anh ở đây. Thục Anh đây. Đúng rồi. Vẫn giữ. Okay. Đếm đi, xong đếm những người thiếu là cộng vào. Thôi để chị đếm đúng cho lúc sau sẽ đối với chị Rina ở dưới này. Trước đây thì mình từng có ít kinh nghiệm trong việc là xây dựng đội hình nhiều người này. Hầu hết thì đều là những cái công việc mà như kiểu là biên đạo trong công ty thì cũng có nhiều người. Nhưng mà khi đấy thì những cái động tác nó rất là đơn giản và nó chậm. Level của cái bài này nó sẽ phải tăng lên rất nhiều. Nó đòi hỏi mọi người phải chính xác đến từng điểm. Bây giờ mọi người sẽ là 1, 2, 3 lướt dùng cái hình này. Rồi. Nào 5, 6, 7, 8 sụp 2, 3 lướt bùm. Yes. Cái bùm này thì búa là nó hơi kiểu bao nhẹ. Đối với trưởng nhóm của Hà Nội X Girl là anh Việt Đen thì anh Việt đối với chúng em luôn là một người thầy và luôn là một bậc tiền bối rất là to lớn, đã có công rất là lớn trong việc hình thành nên Hà Nội X Girl và hình thành nên style nhảy cũng như là hình ảnh của nhóm. Rồi, lại là 7 8 en. 6 7 en 8 en 1 en 2 en 3 đi luôn. 5 en 6 en nhún lên. Hai chân vừa tập nào? Hai chân lên khó hơn, còn một chân đặt lên dễ hơn. Thế sao vừa rồi không nói? Để lúc mà chị fix rồi mà lại nói là ý là lúc mà anh thắng lên thì em có cái khoảng ở chân ở đây để ngồi như này, còn chỗ này bị ngắn nên em không. Ý là em đã bị sát em, quá. Em không ngồi được. Hai nam mở ra một chút nữa. Đây đang ở đây này. Đó. Tí Hiếu vào đây một chút nữa, Tí Hiếu với cả Thắng vào một chút nữa. Cao lên, đứng bằng một tí. Đúng rồi. Rồi bước thử này, bước thử lại lần nữa này. 2, 3. Chờ xíu thì chị nói chuyện với 5 đứa trước được không? Có thể là tại ha. Yeah. Thì đây là hiện tại là mọi người đang làm rất tốt rồi, nhưng mà chỉ là nhắc nhở nhỏ là dù gì đây cũng là nhiệm vụ chính của 5 bạn, nên sau này cho những buổi tập sau nữa thì 5 bạn là người nắm chính. Ok, nên có hướng dẫn động tác hay là ấy đi nữa thì vẫn nên là mấy đứa. Vâng, rất hiểu ạ. Vậy hay nha. Ok, cố lên. Những cái thứ mà bọn em làm là đều là do bọn em triển khai và bọn em thực hiện. Những cái đóng góp đấy cũng chỉ là những lời góp ý, và bọn em cũng sẽ nhặt ra những cái gì là thêm được, những cái gì là không cần thiết. Mọi thứ cũng vẫn là trong tầm kiểm soát của 5 bọn em. Ok mọi người ơi, mình vô tập nhé. Ok, bây giờ mọi người sẽ cho em đổi một chút nhá. Mình sẽ vòng hết tay và hướng người sang bên phải để mình đi hết cả một cục sang bên này luôn nhá. Ok. 1 2 3 4 5 6 7 en 8. 1 2 3 en 4 en 5 en 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Đối với trưởng nhóm của chúng em, chị Ngọc thì luôn là một người rất là sát sao và cũng rất là khắt khe trong việc tập luyện. Với nhiệm vụ siêu đội hình lần này thì người mà đưa ra idea cũng như là người đưa ra một cái khung bài chính cũng là trưởng nhóm MV. Mình sẽ chịu trách nhiệm là nhìn về mặt tổng thể, mình phân chia các công việc cho các thành viên khác và mình sẽ cùng nhau chỉnh sửa lại để cho nó ra một cái bài nó hoàn thiện nhất. Mệt ha? Quá mệt. Mệt. Lần đầu tiên nhưng mà đã. Nhưng mà cảm giác chạy được nhiều thứ. Ý là tại vì lúc mình ở ngoài Hà Nội thì mình không có nhiều người để mình tập cùng ấy. Nên là khi mà kiểu có đông người và tất cả chạy được cùng một lúc thì nó sẽ kiểu cảm giác nó mút nó vào mút bài. Và bắt đầu cái bài nó hình thành hơn thì mình sẽ những đoạn sau thì nó sẽ chắc là suôn sẻ hơn để mọi người cũng hiểu cái cách làm việc của mình rồi. 안녕하세요. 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 Rồi, đầu tiên thì cảm ơn mọi người đã nhận lời mời giúp Who's Crew trong nhiệm vụ Mega Crew lần này á. Ví dụ là có là ý tưởng idea gì mọi người đóng góp thêm một xíu ha. Làm trích chủng các thứ là gọi là tung rời lên. Tới công chuyện, cả nhà yêu đứng dậy thôi. Rồi đây là một cái trick gọi là rất tuyệt vời đây này. Mù đi. Đây, tiếp. Ke đầu các thứ em ạ.
đây đến cầu thang kia. Ê, đi sang đây. Thật đi mà, ra đây xong rồi tạo dáng. Thấy cái cầu thang kia không? Đấy, từ đây ra đấy. 1, 2, 3, 4. Căng đét. Thôi rồi mọi người ơi, cả nhà yêu cho em xin lại mình vào từ đầu nhá. Cái đội nữ ở trên tháp ấy, đừng bám bạn. Giơ cao tay lên, không cần bám, giơ nhiều tay lên. An giơ hết tay lên. Rồi ok, lúc mà đội ở dưới xoa thì đội trên đấy cũng xoa chậm nhá. Chậm, di tay chậm. Chậm thôi, như thế là quá nhanh rồi. Rồi sau đó núi hạ xuống là đội này đứng lên này, đội ở dưới đứng lên. Rồi, đan tay này. Sau đó đi 5, 6, 7, 8 đi. 1, 2, 3, 4 chạy. 5, 6, 7, 8 đi. Cửa. em lật người ra đây. Đảo tay. Nhưng mà không, em thả ra đây. Bắp. Tất cả đều sai rồi. Chập cái tay thôi. Rút đứng luôn. Về hình. Đi luôn. Về hình. Chạy. Sâu xuống. Lại lên cao. Rồi. Em bảo, thế thì cái nhịp bọn em vươn, đội nào đang ngồi thì đứng dậy đi. Đang như này xong phùm thì nó đều hơn. Cảm giác em bị chéo cao quá, em thấp xuống. Em phải thẳng đây, cái hàng chéo của em đây cơ mà. 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. 1 tạ, 2 tạ, 3 tạ, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi, xong chưa? Tập đi. Tập đi. Mình cần tính lại là cái chỗ nào cần chia lớp như nào nữa. Cái cây đoạn núi đầu tiên đấy. Thảo phải quay sau mới xuống được à? Trong cái tay nó chả có hiệu ứng gì nhỉ? Quay sau á. Em người quá. Cái đoạn này đứng chờ như này thôi à? Đoạn đấy đứng chờ à? Phải làm gì chứ? Ý là cái đội đằng sau phải ổn định nhanh hơn để có ít nhất là 5, 6, 7, 8 nhìn thấy được một cái đội hình. Có, nhưng mà ý là còn nếu mà tách ra 7, 8 thôi thì chưa kịp nhìn gì là mình đã đi mất rồi ấy. Mình bị đứng đơ. Mình phải đứng đơ như thế. Ý là ta muốn mọi người phải đứng như thế. Đấy không? Thấy không? Mọi người chạy về rất chậm. Mọi người rất là lề mề, hiểu không? Lùi xuống. Lật đi. Lùi xuống. Chống đằng trước thì nó sẽ bị đơ. Còn mở ra một cái là cái đội hình đang đứng sẵn rồi thì là đẹp. Nhưng mà cái lúc mà hai cái đường này nó chạy ra là nó hơi nhanh này. Tao biết là phải chạy chậm hơn như này một xíu, nhưng mà không thể chạy muộn như thế được. Thì bọn em làm gì? Làm sao bọn em đứng im được? Đứng im. Không, trông bẩn lắm. Cái đấy rồi đấy. Đấy, cái là phải ra rồi. Mà trông nó rất giống đứng đợi. Thì không phải là đứng đợi, mình có mặt mà, mình có biểu cảm mặt mà. Nhưng mà người ta sẽ nhìn cái đội hình thì làm sao có thể mặt chị được? Thì ý là dù góc nào, nếu là góc trên nhìn đội hình thì quá tuyệt. Còn nếu mà bị góc dưới thì vẫn nhìn thấy mặt chị chứ không phải bị đứng đợi. Em thấy cái đấy nó không hợp lý. Thế vậy chị thuyết phục em rồi đấy, là một là phải giữ được cái đội hình đấy để người ta nhìn thấy sớm hơn. Em thấy vừa xong mình đứng có mỗi một nhịp lặng thôi mà em thấy nó vẫn thừa rồi. Nhá, nếu như theo chị Đỗ Linh là nhìn đúng không? Thì kể cả ở trên, nếu như mà muốn nhìn thì nó phải nhìn từ trên xuống thì nó mới đẹp để nhìn được đội hình. Còn nếu như là cam thẳng như này thì chỉ thấy mỗi là hàng ngang thôi thì nó cũng đâu được nhìn thấy cái đội hình đâu, thì thà là chậm hơn một tí. Thôi đấy, tùy, không nói nữa. Khó khăn lớn nhất đối với năm bọn mình hiện tại có lẽ là teamwork. Tại vì là bọn mình vẫn luôn là những người có cái ý kiến khác nhau á, và cũng chưa thực sự tìm được một cái tiếng nói chung một cách dễ dàng. Thảo không làm được nốt chân à? N78 N78 là cái nào? N78 này. 2, 3, 4, 5,
lăng đi rồi. Có nghĩa là đáng nghĩa ra cái lúc mọi người lộn rồi thì là nó phải ở dưới rồi. Có nghĩa là lúc mọi người về cái dáng ấy rồi ấy thì nó phải ở dưới đất rồi. Bọn em làm nhanh thì lại bảo làm chậm thôi. Ý là lấy đà cũng được, nhưng mà cái lúc mà em chạm đất không thì em phải chạm là lấy đà hơn. cũng được mà là phải lấy đà. Thì cái đấy là ok, không đổi gì. Nhưng mà cái lúc chạm đất thì có nhanh hơn được không? Không. Nhanh hơn nhưng mà cái lúc chân đáp ấy, cái lúc mà ví dụ như mọi người đang ở đây thì đúng không? chị ơi, Thảo mới ở đây thôi. Thì em mất cái đà ở bên trên, em hạ xuống, còn mọi người chỉ ở đây hạ xuống. Đấy, thì ý chị là cái lúc mà em xuống thì em có thể nhanh hơn được không? Không, thì phải lên nhịp thôi. Em thấy là lộn cùng lúc nhưng mà đáp lần lượt thì mới đúng. Nhưng mà căn bản là không, em không rơi chậm được cái này ấy. Lúc mà em xoay rồi là tại vì là thì em lấy đà chậm hơn. Em lấy đà từ 8. Ai kìa, ai kìa, ai vậy? B-boy mini Phantom, top B-boy miền Nam. Đây, đôi bàn chân vàng, đôi bàn chân vàng. Cùng cô bơi. B-boy Satama. Cảm ơn mọi người đã nhận lời tham gia với tụi em. 2, 3. Nhóm mình lúc này đã chiêu mộ được 24 người cho nhiệm vụ này, cộng tụi mình nữa là 29. Thì có mọi người tới cái tụi mình cũng được tiếp năng lượng á, kiểu mọi người rất là support tụi mình luôn á, không biết lấy gì mà đền ơn luôn á. Mấy ngày trước đó là tụi mình rất căng thẳng để chuẩn bị cho cái idea và công việc, số lượng công việc sẽ làm như thế nào trong từng ngày. Nhưng mà khi mà mọi người tới rồi mình cảm giác có động lực quá. Mũi and gót, mũi and gót, mũi and. Yeah. Làm sao mà siết hai đùi lại. Pung and pung and pung. 5, 6 và 7, 8. Hoặc cứ vậy đi, 8. Rồi 1 là để ra ngoài, 2 là đi theo. Hiểu không? Xíu nữa em xếp đường nó là 1 đó. Thì chị là tưởng tượng cái hình mà chị với Vi nhảy á, để làm cho có xếp rồi đúng không, cho hai cái cánh hai bên rồi đúng không. Nhưng mà cái đội hình đó bây giờ là nó bị vậy nè. Về cái phần biên đạo là mỗi người đều có đóng góp vào việc biên đạo và cũng đều thống nhất với nhau là những cái movement nào, những cái nào là nó hợp lý cho cái bài. Nói chung là ngày đầu tiên của tụi mình khá ổn, cũng như kế hoạch của mình. Thì mọi người cũng vừa bắt được routine, rồi được 2 cái routine ngắn, xong đó là cũng xếp được một số ít đội hình một chút. Thì ví dụ mấy cái đó thì nghĩ cho em cái đó trước đi, rồi mình chốt là xem là sẽ làm cái gì. Ok. Vậy nha, vậy nha. Chắc là tập này chị không thi được rồi. Tại vì 27 này chị phải đi mổ mắt. Trong mình nghĩ mấy bữa mình thi được không? Nghĩ 3 bữa thi. Chị cũng bị từ trước khi thi rồi. Nên là tới khoảng thời gian này thì bác sĩ, ngay cái thời điểm bác sĩ kêu mổ thì chị cũng phải mổ thôi. Thì cũng phải lo sức khỏe trước. Nên là khoảng thời gian này hơi khó khăn với mọi người. Nói chung là chị nếu mà trong khoảng thời gian trước khi mổ mà chị có thể giúp được gì cho mọi người thì chị sẽ cố gắng hết sức để mà giúp mọi người. Thôi đừng cứ khóc. Thôi mà thật sự là nếu mà để tình trạng này mà thi tiếp thì cũng không được. Tại vì chị nhớ cái khoảnh khắc mà chị bày cái bóp đó nhớ không? Lúc đó là chị cũng không thấy một bên rồi. Nhưng mà chị sợ giống giống nói. Chị không nhìn được cái gì luôn. Trời ơi, khóc. Thì giờ riêng chị thì chị cứ nghỉ ngơi thôi, để sức vòng sau. Mình phải tin là mình phải qua được vòng này chứ.
Giờ bây giờ là thử thách ao ra khỏi khả năng mình xíu, là thay vì mình là chỉ là lo mỗi phần mình, phụ một chút, thì bây giờ phụ nhiều. Chẳng lẽ không được đúng không? Được không? Im, gật đầu, gật đôi. Gật đầu cái coi. Nó Cố gắng lên. Gì mới nói nghỉ ngơi. Phải để tôi nhảy những tập tiếp theo nữa. Hiểu không? Nhảy chưa đã. Đúng rồi, nhảy chưa đã qua vòng 4 rồi. Cái hàng bên dưới, cái hàng của Minh Quang ngờ cái dưới mà em đang bị, em phải cao lên chị. Nó đang bị như này thì em bẻ lên một tẹo. Đúng rồi. Đấy, tầm đấy. Ok, đoạn này 5, 6, 7, 8 1, rồi cái này 2, mình 3, muốn khen ngợi chị gái anh Mỹ của mình. Có nghĩa là có những lúc mà kiểu chị rất là mệt nhưng mà kiểu vẫn cố, bình thường toàn thức đến 4-5 giờ sáng để chạy đội hình, vẽ rất nhiều đội hình để kiểu có thể cố gắng gọi là dung hòa được tất cả các ý kiến của thành viên với nhau. Phan Phan, đứng thẳng Mỹ Anh. Ê, mấy đứa sofa đứng vị trí đi. Mỏi thì ngồi, đừng có đi ra khỏi chỗ, xếp hình á. Tiếp Ngân Hà. Thẳng bây giờ Thuận, bây giờ đứng gần vào, chỉ bằng cái khoảng cách cái dây thôi, đứng gần vào, em đứng gần vào. Bên dưới cho tôi. Thì đấy, cái tiếng quát đấy nó lại hiện ra. Mọi người sẽ ngá như thế này trong 2 cái khổ đầu tiên nhá. Sau đó đến khổ thứ 3 là mọi người sẽ kiểu bắt đầu kiểu đỡ nhau dậy ạ. Và mọi người về cái vị trí mà mình sẽ ready cho cái này. Ê, thế thì không kịp đâu. Thì thế có 1/8 thì đi về thôi hả? Để cho ngã sớm hơn 1/8 thôi, cho ngồi nằm yên 1/8 thôi. Ok. Phải có những người ổn định thì mới đỡ được những người ngã chứ. Không, ý là bây giờ ngất hết này xong tự dưng đứng dậy tất cả mọi người ấy, nó không make sense. Nó không hợp lý. Với một vài người ngồi hả? Thế thì Minh Quang thấy Lan Anh, xong Chi đứng dậy, dìu cùng. Chiêu đứng dậy đi ra kiểu đỡ cùng. Được chưa? Người nắm chốt thì vẫn là chị Anh Mỹ. Cái người mà nắm trong tay quyền quyết định vẫn là người trưởng nhóm của chúng mình, chị Anh Mỹ. Cái vấn đề là cái đoạn mà nằm ra ấy, nó đang rất là loạn và xấu. Em cảm thấy nhá, cái phần kết của mình nó hào hùng được hay không ấy là nhờ cái đoạn đấy. Đúng. Nhưng cái đoạn đấy là mình đang bị skip nó, mình kiểu làm nó quá là không make sense ấy. Nó chả có một ý nghĩa gọi đoàn kết gì những gì mình nói cả. Thì bây giờ có phương án nào cho cái đoạn tweet này nữa không? Là mình sẽ làm gì? Bây giờ thì đang cùng dây đây. Mình nên build lên thêm cái đoạn sâu hơn thôi. Mình muốn thể hiện cái sự dũng cảm, cái sự đoàn kết, hy sinh của một cái đội lính cứu hỏa. Thế nên là nếu mà mình làm không khéo thì người ta sẽ không cảm nhận được. Chị nói thật nhá, cái khả năng diễn của mọi người nó rất là có hạn. Nói thật luôn, tất cả mọi người ở đây luôn. Thế nên cái việc mà để cho mọi người diễn nhiều ấy là nó rất khó lên luôn, thì khó để ra. Thì mọi người diễn ít thôi, và những người mà tập trung cần diễn là chúng ta ấy. Cái đoạn đấy nó sẽ rất là ok với cái việc mà mọi người ngã ra xong đứng dậy. Nếu mà mọi người thực sự diễn đạt và mọi người có thời gian để làm cái cảnh mà đỡ nhau hơn, em hiểu không? Còn bây giờ cái thời gian này nó rất là ngắn, nó chỉ có 4/8 là nó có 15 giây thôi, nó rất là ít để diễn được cái cảnh đấy, nó thực sự trùng xuống. Nhưng mà kiểu ý là mọi người chia cho em cái đoạn đấy để dựng cái phần đấy ấy, và em đang làm như thế. Thì câu chuyện của em đang làm nó là đứt mạch, và bây giờ mình phải bỏ nó đi chỉ vì mọi người không diễn được. Cái đoạn đấy sâu, mình biết là nó sâu, nhưng mà bởi vì cái nhạc của mình ý, nó lại không lắng đến cái mức đấy. Nó không phải là một cái bài nhạc kiểu đoạn đấy nó lắng buồn hẳn, mà nó vẫn là có beat, nó chỉ là lắng hơn những đoạn kia thôi. Xong nó có thêm cái tiếng ấy thôi. Chúng ta hãy cùng xem phần trình diễn của 5 nhóm nhảy chúng ta nào. Gì vậy? Nó chọc nhưng tôi chọc cho tôi mạnh á. Sao đấy? Ôi mọi người tất cả đã. Luôn á. Ôi ui. Gần quá. Vừa nãy em có không chạm được cả cái chân cái xuống luôn cô. Ngay bây giờ chúng ta sẽ công bố điểm của ban giám khảo dành cho nhóm